Mọi người đều biết, lạ lùng không thể quay lưng. Bị hỏng rồi, có chuyện xảy ra rồi. Triệu Tiểu Hồng chắc chắn đã bị tổn thương bởi cái gì đó. Tôi có nghe nhầm không? Triệu Tiểu Hồng không phải ở lại với bạn sao? Nghe thấy Giang Nham nói Triệu Tiểu Hồng mất tích rồi. Mặt ba người xử lý bay thú vị. Mỗi người nhìn Giang Nham. Lại đây nào, bay trên đường đã được xử lý hết rồi. Không phải cậu và tên béo đó ở cùng nhau sao? Một người sống sao có thể không thấy đâu. Nói đi, chuyện gì vậy? Câu hỏi về người đàn ông dây kim, Giang Nham đành phải đem những gì đã xảy ra, tất cả đều nói lại một lần nữa. Sau khi nói xong, hắn thở phào nhẹ nhõm, hít thở sâu để bình tĩnh lại. Ý bạn là khi bạn chăm sóc con nai con một lần nữa, Triệu Tiểu Hồng trong nhà vệ sinh mất tích rồi, bạn và anh ấy đang trong trạng thái nhìn thấy nhau. Chờ một chút, tôi không nhìn hắn. Được rồi, anh có ngửi thấy mùi máu không? Có nhưng không nhiều lắm. Cũng là sau khi anh ta biến mất mới nhẹ hơn một chút. Nhưng phần lớn là sau khi bị tội ác làm để lại khi kéo đi. Về phần tội ác đó đã đưa anh ta đi đâu? Không biết nữa. Bạn có chắc là tên béo đó không phải vì bỏ đơn không? Và bây giờ quy tắc chết mà chúng ta biết là ngày nhuộm vị trí và đơn hàng. Không thể nào anh ta ngủ gật trong nhà vệ sinh được, nếu không là bị nhiễm xương. Đặt hàng là không thể. Tôi đang ở cửa nhà vệ sinh mở cửa, nhưng khoảng cách bảo vệ nấy càng không thể. Tôi không biết. Nếu muốn nói bị nhiễm mùi thì có thể. Nói sao? Tôi nhớ khi chúng tôi đi từ phòng khách vào nhà vệ sinh, anh ấy nhặt một cái mũ ở đầu cầu thang. Có thể là cái mũ đó có vấn đề. Nghe phân tích của Giang Nham, Hình Vương như có suy nghĩ. Hắn nhìn cũng không giống là sẽ không có duyên. Vô cớ sẽ hại người của Triệu Tiểu Hồng. Bởi vì anh ta cũng không có lý do gì để làm như vậy. Đi thôi, chúng ta đi xem trước đi. Vậy còn chiếc mũ bạn đang nói đến thì sao? Không thể nào. Vừa rồi vẫn còn đó, thật đấy. Đối mặt với chiếc mũ mà Giang Nham nói bây giờ đã biến mất rồi. Ba người lần nữa mặt đối mặt đi đánh giá Giang Nham. Thật đấy, khi chúng ta đi ngang qua đây, thật sự có mũ. Chị Hiêu, con hỏi bạn, bạn có thấy chiếc mũ ở đầu cầu thang không? Không. Tôi còn nhớ buổi sáng sau khi chị gái gọi tôi dậy, tôi chuẩn bị xuống lầu, không ngờ lại đến đầu cầu thang, bốc lên cái gì đó thì ngã xuống. Sau đó anh trai lông trắng ôm tôi xem. Tôi đã nói là có thứ gì đó ở đầu cầu thang. Con này chắc chắn đã dẫm lên chiếc mũ đó. Hiêu con, bạn còn nhớ có một chiếc mũ màu xanh đậm ở nhà không? Phải, đó là mũ của bố. Bố thường đi săn, thích nhất là đội cái mũ đó. Thấy chưa, tôi không nói dối. Đi vào nhà vệ sinh xem đi. Người tốt không phải ở đây sao? Con Nai, con ở ngay cửa. Làm sao có thế? Vừa rồi còn chưa có nữa. Nhìn trên này. Tôi cũng sợ. Thật sự không chú ý đến đỉnh. Nhưng ý nghĩa của việc anh ta làm là gì? Lát nữa biến mất. Lát nữa thi thể lại xuất hiện đẫm máu. Sợ hãi. Sợ hãi có thể khiến người ta mất đi lý trí và bình tĩnh. Giống như lúc trước. Lời nói hơi nhíu mày. Hắn nhìn chết đi Triệu Tiểu Hồng. Trong lòng là ngũ vị linh tinh. Vừa rồi chúng ta còn đang nói chuyện, chớp mắt chừng 10 phút. Bây giờ đã là một cái xác rồi. Khác với Sẹo, đối mặt với chính mình, cái chết của Triệu Tiểu Hồng, Giang Nham cảm thấy tội lỗi. Anh trai tóc trắng, Hiêu con đói rồi. Hiêu con vẫn chưa ăn sáng. Không phải lỗi của anh. Ác muốn hại người là không thể ngăn cản. Chỉ có thể trách Triệu Tiểu Hồng không may mắn. Đi thôi, đi kiếm chút gì ăn trước đã. Chúng ta không xử lý sao? Nếu không đợi không đến một ngày sẽ bốc mùi. Nhưng thời gian của chúng ta cũng chỉ có một ngày. Hơn nữa nhiều giấy như vậy xử lý như thế nào? Đây là vực thẳm. Trong vực thẳm ngày nào không có người chết. Nếu không cô ở lại, vậy thì quen đi. Tôi nghĩ niêm phong cửa nhà vệ sinh là được. Vấn đề lớn là không đi vệ sinh ở đây. Đi thôi. Bây giờ nghĩ lại đi. Quy tắc duy nhất chúng ta có thể chắc chắn về cái chết, đó là mùi ngáy và xương. Làm sao có thể đặt hàng? Cái chết của Shikaman không phải là bằng chứng tốt nhất sao? Không, tôi vừa nghĩ lại rồi. Chúng tôi đến đây và mọi thứ đã xảy ra. Đơn hàng không phải là quy tắc. Làm thế nào để nói nếu tôi nhớ không lầm? Khi vết sẹo bị kẹp vào cửa, cậu là người đầu tiên chạy ra ngoài đúng không? Vâng, nếu đúng như vậy. Khi anh đi qua hành lang một mình, không phải là đơn hàng sao? Cái này. Vì vậy, nếu đặt hàng là quy tắc, bạn sắp bốc mùi rồi. Quá đột ngột về những gì đã xảy ra trước đó. Bây giờ chúng ta hãy bình tĩnh và suy nghĩ. Phán quyết về quy tắc đặt hàng này. Chúng tôi đến từ những gì con Nai nói. Chị gái anh ấy thích những người bị bỏ lại một mình. Nếu không phải con Nai nói dối, đó chính là cái mà hắn gọi là tà xui. Mục đích chị gái lừa dối anh ta là để can thiệp vào phán đoán của chúng tôi. Nghi ngờ của tôi bây giờ là, vậy tại sao Xie lại cố tình tránh con Nai con? Giống như vết sẹo trước đó, Hiêu con sẽ cùng chúng ta đến Sicko. Vừa rồi Triệu Tiểu Hồng nhìn nhau cũng vậy. Có thể là cái ác này không? Con giữ lại một số thói quen nông cạn. Nếu vậy thì
Vậy thì tất cả điều này có ý nghĩa? Không thể nào. Chỉ có người sống mới có thể vô thức bảo vệ. Ác ý là bản năng. Một khi chúng ta chết hết, tôi sợ con nai con cũng sẽ chết. Ngay cả khi anh ta giữ lại một chút nhân tính để bảo vệ con đường, một khi chúng ta trốn thoát, bản chất của anh ta cũng sẽ thúc đẩy anh ta giết người. Người sống ở đây, mục tiêu đầu tiên là người hắn yêu nhất, người muốn bảo vệ nhất. Hươu con ngon không? Món chị gái làm rất ngon. Tốt hơn nhiều so với tay nghề của bố tôi. Chú này con, mối quan hệ giữa bố và chị gái của bạn có tốt không? Buổi tối chị gái thường chơi với bố. Mọi người đều biết, lạ lùng không thể quay lưng. Buổi tối cùng nhau chơi. Chơi như thế nào? Cứ như vậy ôm. Quan hệ giữa bố và chị gái rất tốt. Có gì đó không ổn chứ? Làm sao có cha và chị gái thân thiết như vậy? Tôi nhìn những con búp bê nhựa trên các mái. Chị gái gần 18-19 tuổi rồi phải không? Cái này không nhỏ đâu. Tôi đã nghĩ con búp bê nhựa đó thật kỳ lạ. Theo tôi thấy, người đàn ông này phần lớn là một con vật. Ngay cả những thứ không bằng lợn và chó, nó hoàn toàn nằm ngoài phạm xáo tình yêu của phụ nữ. Con cái không hiểu, phụ thân còn không hiểu sao? Hươu con, ta hỏi ngươi, có bao nhiêu người trong gia đình anh? Có 3 người. Đó không phải là em gái của bạn. Có 2 người. Vậy còn chúng tôi thì sao? Có 6 người. Tình huống gì? Không phải là có 7 người sao? Con nai, có phải con quên thêm mẹ không? Không, mẹ không thể tính vào được. Bởi vì mẹ không phải là người. Chẳng lẽ ở đây còn có một cái ác? Mẹ, anh ấy bị lạc đường có thật không? Một cô bé khỏe mạnh. Làm sao có thể nhận mình là mẹ? Tại sao con nai lại nghĩ như vậy? Đó là chị gái độc ác của chú nai nhỏ đã truyền những suy nghĩ này, hay là do cha của chú nai con truyền vào? Bởi vì hôm qua đã quá muộn, chúng tôi không kịp điều tra sự thật. Giờ thì muốn. Trong phòng này hình như thật sự vẫn chưa thấy bất kỳ một cái gì đó liên quan đến phụ nữ trưởng thành. Ý anh là không có người mẹ nào trong căn phòng này cả. Vì vậy, không có vai trò của người mẹ. Hươu con thậm chí là chị gái của Hươu con, không phải của đàn ông. Vâng, điều đó có thể. Nếu không, tại sao lại tạo ra một người mẹ? Chẳng phải đàn ông muốn che giấu sự thật sao? Con nai, con có biết vì sao chị con lại ở đây không? Biết rồi, nguồn gốc của chị gái rất đặc biệt. Ồ, bố nói chị gái đến từ ra khỏi bụng mẹ bị lạc. Cái gì? Sinh ra trong bụng bị lạc? Con nai, đừng gây rắc rối nữa. Con người được sinh ra, lạc đường làm sao có thể sinh ra người? Hươu không nói dối. Đó là sự thật, bố đã từng nói với con nai. Một ngày nọ, anh ấy đi săn một mình trong rừng. Vừa vặn gặp phải một con bị thương lạc đường. Đường đó bị thương rất nặng. Bố nhìn lạc đường và cảm thấy thương hại, cho nên đã cứu được con lạc kia. Dưới sự chăm sóc chu đáo của bố, con nai sừng tấm này sẽ sớm khỏe lại. Sau đó chị gái được sinh ra. Tiếp theo là gì? Con nai con được sinh ra như thế nào? Hươu con đương nhiên cũng là do mẹ bị lạc sinh ra. Nhưng bố thường không ở nhà, thường xuyên đi săn. Vì vậy, con nai con chỉ có thể ở nhà với chị gái. Hươu con rất thích chị gái. Chỉ vào việc bố thường nhốt chị gái trên các mái. Hươu con nói chị cô thường bị nhốt trên các mái. Cô ấy chưa từng nhờ anh giúp sao? Có. Nhưng bố nói không thể dễ dàng để chị gái ra ngoài. Nói cô ấy nguy hiểm. Ý anh là sao? Tại sao tôi cảm thấy ngày càng không hiểu? Chú Hươu con hỏi anh. Chị gái đang ở trên các mái, tay chân có thường mang theo đồ không? Cạo râu cũng phải dựa vào những thứ như vậy. Ngoài ra, chị gái có nói bảo bạn tìm cách trốn thoát không? Hoặc báo cảnh sát? Wow, anh mèo trắng, anh giỏi quá. Sao anh biết? Lúc đó, Hươu con thỉnh thoảng nói chuyện với chị gái bên ngoài gác mái. Chị gái sẽ bảo chú nai con đi lấy chìa khóa gác mái. Nhưng con nai con không lấy được. Vậy, chị gái bảo con nai con cố gắng thoát khỏi ngôi nhà này càng nhiều càng tốt. Hươu con còn nhớ, một đêm chị gái lẻn ra ngoài, nhưng tình cờ gặp bố ở cổng Hươu con. Hươu con ở trong nhà, tôi nghe thấy rất nhiều âm thanh lạ bên ngoài. Nhưng bất kể tôi bảo bố mở cửa thế nào, bố cũng luôn không để con nai con ra ngoài chờ tôi. 2 ngày sau khi thức dậy, chị gái đi rồi. Nhưng may mắn là, vài ngày sau chị gái đã trở lại. Kể từ đó, chị gái tôi không bao giờ lên gác mái nữa. Hơn nữa trên người còn có quần áo da hươu rất đẹp. Mối quan hệ với Hươu con cũng ngày càng tốt hơn. Hươu con rất vui. Nhưng kể từ đó, bố luôn thích ôm búp bê của chị gái, nói chuyện và ngủ cùng nhau vào ban đêm. Được rồi, ăn xong thì đi chơi đi, nhưng đừng đi xa. Thông qua câu chuyện của chú nai con, chuyện xảy ra trong căn nhà gỗ này, tôi gần như hiểu rồi. Chủ nhân của ngôi nhà này đã nhận nuôi một cô con gái và mối quan hệ không chính đáng, nhưng hắn không hài lòng.
Thế là lại nhận nuôi hươu con. Chỉ là sự xuất hiện của hươu con làm cho cô gái đó thương hại con nai. Hy vọng chú nai con có thể thoát khỏi hang ma thuật. Tôi từng muốn xảy ra chuyện ở cửa sổ phía đông. Chủ nhân của ngôi nhà rất tức giận, vô tình giết chết cô gái đó. Còn người đàn ông nhựa thì sao? Tôi nghi là chuyện xảy ra đột ngột. Có lẽ đàn ông cũng không ngờ tới hắn sẽ lỡ tay giết chị gái của đi. Nhưng con nai con vẫn chưa lớn. Vậy người đàn ông làm những con búp bê bằng nhựa bọc da hươu, dùng để an ủi bản thân đi. Thật là biến thái. Bây giờ tôi hiểu rồi. Không có gì ngạc nhiên khi con nai còn biết rằng Gale có ba, bởi vì em gái anh ta bị nhốt trong đó, bị làm nhục. Theo tôi thấy, đôi giày đó là sau khi chị gái hươu còn chết, hóa thành oan hồn đến tìm nam nhân báo thù. Kể từ khi chủ nhân của phù thủy nguy hiểm hơn tưởng tượng, chúng tôi cũng không thể loại trừ khả năng anh ta không rời đi. Nghĩa là sao? Có lẽ bây giờ đang theo dõi chúng tôi ở đâu đó trong căn phòng này. Mọi người đều biết, lạ lùng không thể quay lưng. Đương nhiên cũng không loại trừ tất cả những thứ này là hươu con nói dối, hoặc là anh ta bị chị gái mấy tuổi của mình lừa gạt. Cho nên chúng ta hôm nay, Chúa ơi, chúng ta phải khám phá căn phòng nhỏ này. Được. Vậy bây giờ chúng ta lại lên gác mái xem sao? Vâng. Có cần thiết không? Cứ như vậy không tốt sao? An toàn thế nào? Sao? Nếu anh không muốn đi, hoặc có thể đợi chúng ta quay lại. Vậy thì quen đi. Tôi không muốn ở một mình. Nhớ rồi, không làm gì trong vực thẳm là điều cấm kỵ. Mặc dù quy tắc tử vong của tội lỗi có giới hạn, nhưng đừng quên, bản thân cái ác không có giới hạn. Nếu chúng ta hành động, có thể để cho tà kế toán xuất hiện lỗi không thể phán đoán. Nhưng nếu bạn chọn không hành động, cái ác có thời gian để sắp xếp bừa bãi. Đến lúc đó, toàn bộ tình huống sẽ bị khống chế bởi tà ác. Lùi lại một vạn bước, bạn có thể chắc chắn rằng cái ác chỉ có 1-2 quy tắc chết chóc này sao? Nếu quy tắc chết của anh ta là giả, hoặc không đầy đủ. Được rồi, đừng nói là sau này tôi đều nghe theo sự sắp xếp của các bạn. Chính xác, thật không biết người lần trước vực sâu là như thế nào qua. Nếu bạn đang ở vực thẳm cuối cùng, không làm gì cả, chỉ có thể chứng minh lúc đó bạn rất may mắn. Nhưng không có nghĩa là vận may của bạn sẽ luôn tốt. Được rồi, đi thôi. Mấy người lại đến gác mái. Kích thước của gác mái không lớn lắm, ngoại trừ những gì họ nhìn thấy ngày hôm đó. Búp bê nhựa lông thú. Ngoài ra còn có một số công cụ máy khác nhau, thuốc chữa bệnh. Trên bàn còn có rất nhiều sách. Giang Nham tiện tay cầm lên một quyển xem một chút. Trên tường này, thậm chí còn treo một cái đầu hươu đã lột ra. Và khẩu súng săn này. Chỉ là không biết thứ này còn dùng được không? Súng vô dụng không tốt cho thứ đó. Vậy thì cái đó luôn có thể dùng để tự vệ. Cái gì? Anh muốn dùng hắn để chống lại người khác? Làm sao có thể? Đại ca, chúng ta là người qua đường. Làm sao tôi có thể muốn dùng súng chống lại các người? Em nghĩ anh đi đâu thế? Kẻ kế toán tội ác. Sao người ta không biết tính toán người? Chỉ là không biết đến lượt chúng ta tiếp theo. Của ai? Giang Nham một phen cảm thán sau khi dùng mũi cẩn thận biểu diễn. Đừng chạm vào nó, súng có mùi thịt. Tôi sợ bấy kiểu dáng. Mũi của bạn rất nhạy cảm. Ngươi thật sự là lần đầu tiên ở kiếp sau sao? Ý anh là sao? Nước sốt, anh không biết phải không? Chỉ cần là người đã trải qua vực thẳm, một phần của cơ thể sẽ nhận được một mức độ cải thiện nhất định, như độ bền, tốc độ. Điều này cũng bao gồm thính giác, mùi, năm. Thật không? Còn có loại chuyện tốt này nữa. Vâng, điều đầu tiên tôi nhận được là phản ứng. Về phần hai vị tiền bối này thu được cái gì, tôi không rõ nữa. Đừng nói nhảm nữa. Ngoại trừ khẩu súng săn này, có thứ gì khác ngon không? Ngoại trừ con búp bê nhựa, mùi rất phức tạp. Nhưng cái khác bây giờ tôi không ngửi thấy mùi gì cả. Được rồi, dù sao cũng cẩn thận một chút. Các bạn đến xem, ở đây có rất nhiều dây xích. Quả nhiên là một con vật. Con nai, con đang nhìn gì ngoài cửa sổ vậy? Tôi đang nhìn chị gái. Chị gái ở dưới chào tôi đây. Lời này vừa ra, mấy người lập tức sợ hãi. Người đàn ông đội mũ rẻ kim đẩy con nai con ra.
Nhẹ nhàng đi, đứa bé vô tội. Cô gái nhỏ, chị gái của bạn đâu? Bên ngoài không có. Bên ngoài còn nói gì với bạn nữa? Đã làm gì? Ngươi đột nhiên như vậy kích động làm gì? Chỉ là một đứa trẻ. Có cần thiết không? Đừng sợ. Không sao đâu. Giả vờ cái gì các bạn hẳn là đều nhìn ra rồi phải không? Cái kia Tà Xui chỉ là đang lợi dụng tiểu tử này mà thôi. Giống như kẻ nóng trước đó. Nếu không phải cô bé này bị ngã, thu hút sự chú ý của bạn, có lẽ chúng ta sẽ sớm phát hiện ra sự thật. Quy tắc chết. Bây giờ cũng là vì cô gái nhỏ này, chúng tôi không có gì cả. Bạn và một NPC có ý nghĩa gì? Mối quan hệ giữa Hyogon và Asui không bình thường. Chào mừng, anh vừa làm tổn thương con Nai. Có lẽ người tiếp theo sẽ chết là anh. Sao anh vội thế? Muốn đóng góp cho đội ngũ của chúng tôi. Xem ra đây thật biết mộng khó có vẻ bình tĩnh. Thực tế bên trong cũng là người cẩn thận như lời nói. Cũng chết hết người này đến người khác. Bất cứ ai cũng sẽ sợ hãi. Nói với anh trai đi. Vừa rồi chị gái ở bên ngoài làm gì? Mọi người đều biết. Kỳ lạ không thể ngu ngốc. Chị gái ở bên ngoài. Hơn nữa hình như tôi còn nhìn thấy bố. Sao lát nữa chị gái ở bên ngoài? Lát nữa bố lại ở bên ngoài. Nhưng bên ngoài còn không có bóng ma. Đây không phải là nói dối thuần túy sao? Nói thật với anh trai đi. Bố cậu đã ra ngoài. Có phải anh nói dối không? Thực ra anh ta không đi. Hyogon thật sự không nói dối. Bố đi chơi với mẹ đi lạc. Hay là chị gái tự đưa họ ra ngoài? Hyogon không nói dối. Hyogon là những đứa trẻ ngoan. Mùi tức giận và lo lắng lẫn lộn với nhau. Đây là cảm xúc nên có khi bị nghi ngờ. Hyogon còn nhỏ, không thể che giấu cảm xúc tốt được. Phần lớn những gì anh ấy nói là sự thật. Hyogon nói người đàn ông là với cái kia. Còn có một con lạc đường cùng nhau đi ra ngoài. Nhưng làm sao Siesu có thể đi chơi với người khác? Vậy là cha của chú Nai con. Có lẽ đã bị cái ác kia làm hại rồi. Cái kia chỉ là mang theo một mẫu vật bị lạc. Và xác của cha đi. Giả vờ rời đi. Đang lợi dụng tâm tính ngây thơ của chú Nai con để mê hoặc chúng ta. Tôi nghĩ đây có thể là một cái bẫy. Hyogon, đừng sợ. Anh trai tôi đã sai. Bạn có thể đến và chỉ vào vị trí cụ thể của chị gái và bố vừa rồi sao? Đừng sợ, anh ôm em. Ngay bên kia bức tường, Hyogon nhìn thấy chị gái đứng đó với bố trên lưng. Không biết bố có bị thương khi đi săn không? Tâm trạng bình tĩnh, không giống như nói dối. Các cậu muốn đi xem không? Đen không phải đều nói đây là bẫy sao? Còn đi làm gì nữa? Chủ nhân của ngôi nhà này trong suốt câu chuyện, một vai trò rất quan trọng. Cho dù là chết, có lẽ trên thi thể cũng để lại manh mối. Cho dù chỉ có một manh mối, cơ hội sống sót của chúng ta cũng sẽ tăng lên. Con Nai, con ở nhà đừng chạy lung tung nhé. Em đi với anh. Trước tiên đi tìm một số công cụ tiện tay. Tôi cũng đi. Điên thật. Ngay đây, có mùi máu nhẹ và một chút mùi hôi. Cũng có một chút mùi hôi. Vì xác chết đã bốc mùi, nghĩa là không phải vừa chết. Ngoài ra còn có dò dỉ hương vị. Một cái bẫy rõ ràng. Chúng ta còn phải nhảy vào trong không? Đây không phải có nước sao? Đến lúc đó lập tức tiến hành làm sạch là được rồi. Đúng rồi. Siesu chắc chắn sẽ lộ sơ hở khi thiết kế bẫy. Thứ đó lôi xác chết hôi thối ra. Giải thích phương pháp trước đây của hắn. Sau khi không hiệu quả với chúng tôi, cái bẫy này vừa mới nghĩ ra không lâu. Nhưng điều anh ta không ngờ tới là mũi giở mùi rất linh hoạt. Bây giờ đã biết đó là một cái bẫy liên quan đến mùi. Nước này cũng có. Chúng ta sợ gì chứ? Vậy thì đừng nói nhảm nữa. Nhân lúc trời còn sáng quên mất.
Đây là chủ nhân của tiểu ấu sao? Cẩn thận đấy. Tránh xa cái xác ra. Người đàn ông này trông rất bình thường, giống như chết vì tuổi già tự nhiên. Trên mặt cũng không có đau đớn gì. Trên thân thể cũng không có dấu hiệu bị tra tấn, dấu vết. Điều này không giống với phán đoán trước đây của chúng tôi. Lúc đầu chúng tôi nghĩ anh ta là một con vật. Nhưng cái chết này cũng không sai. Cái chết yên tĩnh quá. Nó không giống như bị giết bởi tội lỗi. Cho tôi cảm giác giống như tự giải thoát. Cái kia đang ở trên gác mái. Hắn đang nhìn chúng ta. Không, cậu bé của bạn cố tình nhớ tôi phải không? Không, tôi đã thấy nó. Muộn rồi. Cho ngày mai mùi hương thổi bay rồi nói sau nhé. Đi thôi, vào phòng rửa lại đi. Mọi người đều biết, lạ lùng không thể quay lưng. Chị Phương khuyên, tay nghề nấu ăn của chị cũng quá tốt phải không? Ăn nhiều đi. Tối nay còn phải chịu đựng nữa. Anh trai tóc trắng. Khiêu, con ăn no rồi. Con nay con sắp đi ngủ rồi. Đi đi. Đứa trẻ này có vấn đề lớn. Sao lại thế? Tôi thấy Hiêu còn rất dễ thương. Có lẽ anh đã quên cái chết của tên Sika và tên béo đó, nhưng tất cả đều liên quan đến anh ta, không chỉ mùi của Hiêu. Và lúc ban ngày trên các mái. Một lần, hai lần thôi. 4 lần đều như vậy. Bình thường không? Sao? Anh muốn giải quyết hắn sao? Cái này, không giải quyết mà có gì không phải là một lựa chọn hợp lý. Nếu nó gây ra phản ứng dây chuyền không mong muốn, chúng ta sẽ chết ngay thôi. Nghỉ ngơi đi. Đêm cuối cùng. Như thường lệ, hôm nay tôi không làm gì nhiều. Trang đầu tiên của tôi sẽ trì hoãn trang thứ hai. Cẩn thận cái thứ ba. Bạn là người cuối cùng. Có vấn đề gì không? Cẩn thận, tôi muốn nói rằng thay phiên nhau canh gác không có ích gì. Nhưng lời nói đến miệng thì chịu được trở về. Không thành vấn đề, vậy thì nhanh tay nghỉ ngơi đi. Ban đêm, mọi người nghỉ ngơi bên lò sưởi trong phòng khách. Họ cũng đặt một thùng nước bên cạnh. Trong trường hợp cần thiết, Giang Nhan đang nhắm mắt suy nghĩ về những gì đã xảy ra trong ngày. Nhưng hắn đột nhiên cảm thấy có người vỗ vai hắn. Cái bẫy trong ngày không thành công. Hắn không thể ngồi yên chờ chết được. Tối nay chắc chắn sẽ có người chết. Mũi của anh tốt lắm. Người hợp tác với ta. Đến lúc đó dùng người đội mũ hoặc người đeo kính làm thức ăn gia súc cho đại bác. Tìm lượt chết. Bất kể khi nào. Con người là đáng sợ nhất. Nếu tôi từ chối anh ấy bây giờ, tiếp theo bạn không có trái cây ngon để ăn. Làm thế nào để hợp tác? Ngươi nói để bọn chúng làm mồi nhử. Chẳng lẽ ngươi đã nắm được toàn bộ quy luật tử vong sao? Không nói thật với bạn phải không? Phải, tôi nghĩ anh giỏi hơn cả đội mũ dệt kim. Sau tất cả, bạn là một người mới. Tất nhiên, nếu ngươi cảm thấy thế giới của ta liên thủ tính toán ngươi, bạn có thể bảo vệ tôi. Tôi đã để nó cho bạn rồi. Hợp tác với bạn được không? Tôi biết anh nghĩ tôi có mũi nhạy cảm. Muốn dùng khả năng của tôi để phân biệt mùi sơ bộ. Rất nhiều để tránh quy luật tử vong này. Nhưng kể từ khi bạn nhìn thấu, vậy thì tôi sẽ không giả vờ nữa. Sự thật là vậy. Cậu là người đáng giá nhất ở đây. Tất cả chúng ta đều bị áp lực cao cả ngày lẫn đêm. Không nhắm mắt nữa. Không cẩn thận thì có thể ngủ thiếp đi. Cho nên lát nữa hai chúng ta phải luôn giữ một người tỉnh táo. Vậy thì bạn nghỉ ngơi đi. Đến lượt tôi rồi. Tiểu tử này của Nhiên cũng không ngủ. Người đàn ông đội mũ dẻ kim đi tới không nói gì. Đôi mắt thỉnh thoảng nhìn vào in vuông quay lưng lại. Hắn lấy điện thoại ra, giống như kích thước vuông trước đó, nhập một vài dòng văn bản vào hộp trò chuyện. Anh Giang đã hợp tác với tôi rồi. Tình hình dưới nách không lạc quan, câu đố ngày càng nhiều.
Ông cũng có thể thấy bà già này rất phục tùng. Nếu chúng ta không hợp tác, sớm muộn gì hắn cũng sẽ giết chúng ta. Hai người này đều muốn nhau chết. Bây giờ tôi đã trở thành Sang Bâu Bâu, bị hai người này tranh giành. Nhưng nếu hai người họ đã hợp tác từ lâu rồi, bây giờ làm như vậy chỉ là muốn tôi chết thôi. Quên đi. Miễn là hai người họ có ác ý với tôi có thể ngửi được. Các cậu, dù sao thì tôi cũng đã qua 3 vực thẳm rồi. Một người mới của bạn đã hợp tác với tôi để hôn. Được, hai chúng ta hợp tác. Tôi đã không nhắm mắt cả ngày lẫn đêm. Nhưng hãy nhớ, tôi phải tỉnh táo trước khi tỉnh. Mê mông, yên tâm đi. Giờ tôi là điệp viên hai mang. Bất kể hai người họ có thể tính toán được ai, hay là cùng nhau tính toán tôi dựa vào mũi đều là ghi chép thắng lợi. Đó là đôi mắt nhỏ đơn giản này. Đến lượt anh. Được rồi, anh đi ngủ đi. Thận trọng hơn bị sỉ nhục. Cường độ cao trong ngày và tối qua. Đêm không ngủ được để cho hắn mặc dù ngủ một giấc. Bây giờ cũng trong tình trạng tồi tệ. Nhút nhát hắn bất đắc dĩ. Chỉ có thể đến số lượng của họ để giữ cảm giác an toàn. Một người, hai người, 3 người. Cẩn thận nhắc đi nhắc lại xác nhận số lượng người. Có thể đếm. Hắn đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Chuyện gì vậy? 1, 2, 3 cái 4 cái tốt. Tôi còn không thêm mình, làm sao có thể có 4 người? Thận trọng, hoảng sợ, nhanh chóng đeo kính vào. Nhưng thật sự có thêm một người. Mọi người đều biết, lạ lùng không thể quay lưng. Khâu cước sắc cẩn thận nói chuyện cẩn thận sợ hãi lớn. Hắn nhanh chóng lấy mắt ra, dụi mắt. Làm tôi sợ chết khiếp, thì ra không phải là cái kia, là búp bê trên búp bê. Nhưng sao thứ này lại đột nhiên xuất hiện trên ghế sofa? Trái tim thư giãn ban đầu của Gi Yan Xin rốt cuộc là 3 phần. Hắn nhớ là ở đây vốn không có búp bê. Thứ này có mùi như hươu. Không thể nào có người chủ động chạy đi. Cái này chắc chắn là do Yukihou lấy xuống. Cẩn thận không nghĩ nữa. Hắn quyết định gọi mấy người Giang Nham lên. Tiếng hét của hắn rất lớn. Tôi nghĩ tôi có thể dễ dàng để người khác nghe thấy. Nhưng điều kỳ lạ là sau khi anh ta hét lên vài tiếng, không ai có phản ứng. Hắn không dám chạy. Đáng để lắc người đàn ông đội mũ dệt kim bên cạnh. Nhưng người đàn ông đội mũ dệt kim vẫn không có phản ứng. Bị hỏng. Tôi chắc chắn đã trúng tội ác này. Không phải lần này chết là tôi chứ. Mẹ ơi, tại sao cái gai độc ác này luôn tóm mấy con không thả? Khi sự kỳ lạ ngày càng gần gũi với anh ta, không nói được lời cẩn thận phát điên rồi. Nhưng ký ức của anh ấy lặp đi lặp lại trong đầu. Bạn có quy tắc chạm không? Ngủ đúng. Sự xuất hiện của cà chua ngủ. Có thể là ai đó bị nhiễm mùi của hươu. Nhạc Thùng cẩn thận hét lên một lần nữa. Nhưng điều kỳ lạ là mấy người Khương Nham lần này lại có thể nghe thấy hắn nói chuyện. Cà chua đến rồi phải không? Anh ơi, anh làm dây lên nhé. À, cẩn thận. Hoàn toàn không quan tâm đến chiếc mũ dệt kim bị nước tưới khắp người. Người đàn ông phản nàn, cầm một thùng nước liền định đổ lên người mình. Đừng giao nộp nữa, tội ác đã biến mất rồi. Ngoài ra, bạn không có mùi. Chuyện gì vậy? Chẳng lẽ ta thật sự hóa mất? Tôi đã thấy con búp bê này sống lại. Tại sao nhân vật lại đến đây? Tôi không biết, tôi có mấy người. Rồi tôi đến và thấy anh ta trên ghế sofa. Tôi hét rồi không thở được. Làm tôi sợ chết khiếp. Cậu có chắc là chúng ta không có mùi không? Ngoại trừ con búp bê có mùi, trên người chúng tôi hiện chưa có. Xin lỗi anh, thay quần áo đi, đừng bị lạnh.
Lần sau chú ý nhé. Đừng ngạc nhiên. Tôi biết, tôi xin lỗi. Quần áo này và quần áo bạn mặc có giống nhau không? Yên tâm đi, tôi lấy tất cả từ cái tủ đó. Tôi đã mặc nó cả ngày rồi. An toàn. Nếu bạn thực sự không yên tâm, tôi sẽ kéo cho bạn cái này trên người tôi. Vậy thì quen đi. Giúp tôi ngửi xem có độ không? Không. Còn sớm. Cẩn thận, bạn tiếp tục canh gác đi. Chờ một chút, bạn sẽ chuyển bàn thảo với anh ấy. Tất nhiên, nếu hai người không ngủ được thì cùng nhau đi. Tôi và Giang Nham phải nghỉ ngơi rồi. Ngày mai còn có việc bận. Được rồi. Sau khi nói xong, anh lại dựa vào ghế. Trong lòng bắt đầu tính toán. Cái ác kia thực sự đã lấy hết búp bê nhựa xuống rồi. Đêm nay chắc chắn sẽ có người chết. Chỉ là không biết ai có thể trúng thưởng. Người phụ nữ này không hổ là tay giả máu lạnh. Trong trường hợp này còn để lại kính mắt nhỏ để canh gác đêm. Kính nhỏ, kính nhỏ. Bạn cũng không biết phản bác. Người đơn giản không sống lâu. Đại ca, tôi xin lỗi, tôi không cố ý. Không sao. Nếu tôi ác đó thực sự là vì tức giận mà muốn hại người. Cậu đã cứu mạng tôi. Loại bạn tốt bỏ mình vì người khác. Sao tôi có thể trách anh? Khóe miệng cẩn thận hút thuốc. Hắn không biết gáo mũ dệt kim là để làm sống động bầu không khí. Đùa giỡn hay cố ý làm tổn thương anh ta. Quần áo của tôi mặc hơi to. Nhưng của bạn có vừa không? Của tôi vẫn ổn. Quen đi. Dù sao mặc một lát là quen rồi. Trời lạnh như vậy không mặc thì chỉ có thể khỏa thân mông thôi. Ha ha. Cảm ơn. Tôi đã từng ghét sự vụng về của anh. Mời đến đây. Nhưng bây giờ làm tốt lắm. Rất dũng cảm. Người đàn ông dệt kim vui vẻ khen ngợi cẩn thận. Với thời gian trôi qua, người bảo vệ ấm áp, dần dần để nỗi buồn cẩn thận quét qua. Tuyệt vời, anh Giang Nham. Chị Phương Khuyên, cuối cùng chúng ta cũng thoát được rồi. Nhân tiện anh Mô đâu? Tỉnh rồi. Thanh kiếm kia là ta tên là Nham ca. Mũ, anh ta chết rồi. Mọi người đều biết lạ lùng không thể quay lưng. Nói đi, hôm qua sau khi chúng ta nghỉ ngơi, cậu đã làm gì với anh ta? Chúng tôi không làm gì cả. Tôi nhớ hai chúng tôi đã nói chuyện vui vẻ. Kết quả là tôi không biết làm thế nào để ngủ. Tôi mơ thấy chúng ta đã trốn thoát. Kết quả vừa mới mở mắt, xem ra tối qua cái ác Phi lại sử dụng khả năng khiến người ta không thể nghe thấy. Nếu không tôi đã không ngủ. Tôi không nghe thấy gì cả. Tôi tưởng họ không nói chuyện. Chắc chắn hai bạn chỉ có thể trò chuyện. Nói chuyện gì chúng tôi chỉ là cẩn thận. Hãy cẩn thận nội dung trò chuyện tối qua với người đàn ông đội mũ dệt kim. Nói lại đi. Chờ một chút, sao vậy? Cô vừa nói. Người đàn ông đội mũ phàn nàn với bạn, nói quần áo của anh ta hơi to. Phải, anh ấy nói vậy. Tối qua sau khi đèn tắt, vì ánh sáng quá tối, chị quan tâm đến việc chiếc váy của anh ấy có ngon không? Không chú ý đến kích thước của chiếc váy của anh ấy. Bây giờ có vẻ anh ấy mặc trên người của thật có vẻ hơi lớn. Nhưng tôi lấy tất cả trong cái tủ đó. Không nên giống nhau sao? Vậy bạn có nghĩ không? Hai bạn có thân hình và bộ xương giống nhau. Tại sao bạn lại mặc vừa? Hắn mặc lớn hơn nhiều. Bởi vì cả hai, nó không phải là quần áo của một người. Đúng vậy, bạn xem quần áo của người đàn ông đội mũ dệt kim. Bạn hiển thị toàn bộ kích thước đều lớn. Nếu bạn nhìn vào những người cư ngụ trong ngôi nhà nhỏ này, đây hẳn là quần áo của nam chủ nhân. Và cái này cẩn thận. Nếu tôi đoán đúng, chắc là bạn đang mặc quần áo của chị Hyo Con khi còn sống. Đừng béo, bởi vì bạn đang mặc quần áo của anh ấy. Đó là lý do anh trốn thoát. Memon, bây giờ nghĩ lại đi. Những thứ bị nhiễm mùi vị, như mũ, súng ngắn, thậm chí cả búp bê nhựa. Đây là thứ mà đàn ông thường dùng.
Vì vậy, mùi của hươu không phải là quy tắc chết. Mùi chỉ là mùi hôi, dùng để che giấu, chỉ là vỏ bọc cho quy tắc chết thực sự. Chúng tôi bị hắn lừa rồi. Ý anh là sao, anh Giang Nham? Sao tôi nghe không hiểu lắm? Ngay khi chúng tôi đến đây, tôi đã bị lừa bởi con quỷ thông minh này. Đêm đầu tiên, hắn lợi dụng con nai để nói hắn ghét ngáy và giận dữ. Và chúng tôi, lúc đó trong lòng tôi đầy sợ hãi về nơi này. Nhưng trong tiềm thức, sẽ không nghi ngờ những đứa trẻ người qua đường ngây thơ và đáng yêu. Và trong đó chỉ có ngáy là thật. Hương vị thực ra không phải là... Làm thế nào để nói điêu ác đó? Chắc là cũng cho rằng hô to điểm này rất khó làm hại người. Vì vậy liền đơn giản lấy ra. Hãy làm một quả bom khói cho quy tắc thực sự của cái chết. Đó là lý do tại sao anh ấy muốn. Bởi vì bạn đã đắp một tấm chân ngon. Tôi muốn giết anh. Nhưng anh ta không thể giết anh khi anh xông vào bồn tắm. Dùng thao tác như vậy, chúng ta chỉ có thể đi đến một kết luận. Hương vị sẽ gây ra sự truy đuổi của máu vỡ. Một khi hương vị biến mất, có thể tránh được. Bởi vì mùi bị nước cuốn trôi hoặc bạn không chết. Chúng tôi đã nhận ra điều đó. Vì chúng tôi không chỉ phát hiện ra quy tắc nhập vị, biết cách tránh các quy tắc. Nhưng có khả năng nào không? Lúc đầu, đã nằm trong tính toán của ta rồi. Cấu trúc của căn phòng này của bạn. Bạn hoảng sợ, bạn chỉ có thể chạy ra ngoài. Nhưng khi tôi chạy ra ngoài, tôi thấy cánh cổng đã đóng. Thế là tiềm thức sẽ chọn chạy về hướng nhà vệ sinh để trốn. Bởi vì những người nhút nhát, bạn sẽ cảm thấy an toàn hơn trong không gian nhỏ. Thật tuyệt vời, anh Giang Nham. Không ngờ anh lại biết tâm lý học. Đúng vậy, lúc đó trong đầu tôi chỉ nghĩ đến mau tìm một chỗ trốn đi. Không phải tôi. Cố gắng phạm tội, anh ta không chỉ tính toán môi trường, thậm chí còn tính toán chính xác tâm lý con người. Hoạt động. Đó là điều khiến chúng tôi chắc chắn rằng đó vị trí là quy tắc. Nhưng chuyện gì đang xảy ra với Triệu Tiểu Hồng? Bởi vì nếu Golden không phải là quy tắc, chắc là vì anh ta chạm vào đồ của đàn ông. Cái mũ đó. Điều này cũng đúng với người đàn ông đội mũ rẻ kim bây giờ cũng chết như vậy. Nhưng cẩn thận mà nói, trước đây không phải là đắp chăn không chết sao? Đây cũng là điều tôi không thể nghĩ ra bây giờ. Nếu chạm vào sẽ không chết. Cái chết của Triệu Tiểu Hồng còn có khả năng khác. Quen đi, dù sao bây giờ trước mắt chúng ta là mặc đồ của đàn ông là chết. Triệu Tiểu Hồng coi như là vi phạm các quy tắc mà chúng tôi không biết là được rồi. Dù sao đối với ta thì chắc chắn không chỉ có hai quy tắc này. Xem ra chúng ta đang gặp rắc rối lớn rồi. Cái ác thông minh như vậy, tôi chưa bao giờ thấy nó trước đây. Đặt chiều cao của chúng tôi, tính cách, thậm chí một số chi tiết nhỏ cũng được tính toán. Nghe này, tôi nghĩ là anh đã thấy rồi. Chắc chắn bạn cũng sẽ không nói đâu. Cái chết của người đàn ông đội mũ dày kim không phải cũng có bạn đang tính toán sao? Nhưng không sao. Chỉ là anh ta không biết mũi của bạn rất thông minh. Đây có thể là hy vọng lật ngược tình thế của chúng tôi. Có lẽ mũi của tôi đã sớm bị hắn tính toán rồi. Được rồi, vì chúng tôi xác nhận lại, đã loại trừ một quy tắc chết. Giờ chỉ còn lại ba chúng ta. Tiếp theo phải cẩn thận hơn. Nhìn những xác chết đang gặp nguy hiểm, thận trọng và đầy tự trách. Mặc dù bây giờ tôi biết, tất cả đều là do tính toán của ta Tư. Nhưng anh Mụ, anh chết vì tôi. Nếu không phải tôi nhát gan cầm xô nước, không phải tôi mang cho bạn một bộ quần áo, bạn là một cái thìa cũ, lẽ ra không nên chết. Mặc dù bạn đã xem, nhưng tôi biết anh có một trái tim tốt. Tối qua anh còn nói chuyện cười dạy tôi kinh nghiệm. Nhưng bây giờ ngay cả da cũng không còn nữa. Không sao thì không trách bạn. Anh Giang Nham giữ lại. Đừng như con dâu nhỏ. Đặc sắc này trong phòng cũng không giống nhau. Chúng ta xử lý trước đi. Vâng. Mọi người đều biết, lạ lùng không thể quay lưng. Đến ăn cơm đi. Mèo trắng, sao có người ngày càng ít đi? Mèo chết rồi, anh trai, chúng đi đâu vậy?
À, họ có việc về nhà sớm. Yên tâm đi, anh trai Hiếu con sẽ ở bên bạn. Thực ra con ai biết. Họ rời đi vì lý do của chị gái. À, chị ơi, như vậy thật sự không tốt. Hiếu con đều có chút không ủng hộ chị gái nữa. Nghĩa là sao? Hiếu con, anh trai hỏi chị gái bạn không phải là một người tốt sao? Ừ. Không, chị gái là một người tốt. Nó là bạn của bố. Hắn đang nói về tôi à? Hiểu rồi. Bây giờ tôi biết tại sao chúng ta bị buộc tội bức hại. Bởi vì chúng tôi là bạn của bố anh ấy. Thú vị thật. Theo lý luận trước đây của chúng tôi, chủ nhà là một tên biến thái. Nhưng biến thái không nên ở một mình mà không có bạn bè sao? Nếu có bạn, chị gái của chú Nai con sau khi bị bức hại, bạn có thể nhờ bạn bè của đàn ông giúp đỡ. Có thể, bạn bè của cha Hiếu con cũng là lũ biến thái. Như vậy có hợp lý không? Chúng ta hãy đi xem lại thi thể của người đàn ông đó. Hôm qua chúng tôi không kiểm tra cẩn thận vì mùi. Nhưng bây giờ, mùi không ảnh hưởng đến chúng ta. Vậy bạn có thể xác nhận nguyên nhân cái chết thực sự của anh ta. Lát nữa cẩn thận nhé. Không có gì đảm bảo thi thể đó sẽ an toàn. Rốt cuộc, có một quy tắc chết mà chúng ta không biết. Đi thôi. Tôi dựa vào xác chết. Sao cái xác lại biến mất? Cái xác này của Nhiên có kỳ quái. Hôm qua vì nguyên nhân mùi, thứ đó biết chúng ta không dám đến gần xác chết. Không thể điều tra chi tiết. Nhưng đêm qua, sau cái chết của Gin đến Mây, hắn biết chúng ta không còn sợ mùi nữa. Sẽ quay lại để điều tra, rồi giấu xác đi trước một bước. Xem ra kế hoạch tiếp theo của hắn đã bắt đầu rồi. Nước sốt, mũi của bạn không phải là tốt sao? Bạn cười đi. Cô thật sự coi tôi như một con chó. Tôi không có chuyện gì. Mũi của tôi cũng không thông minh như vậy. Chỉ có thể ngửi thấy mùi lớn hơn tôi rất nhiều. Hơn nữa mùi vị nhất định phải phát ra. Mùi còn lại tôi rất khó nhận ra. Quên đi, nếu bị hắn giấu đi rồi, sẽ không thể bị chúng tôi dễ dàng tìm thấy nữa. Về đi. Chờ đã, tôi nhớ khi chúng ta đi hôm qua. Chụp ảnh rồi. Tôi cũng nhớ ra rồi. Hình như là do anh Mũ chụp. Nhưng bây giờ anh ấy đã đi rồi. Điện thoại cũng biến mất. Không sao, trong điện thoại của tôi còn có. Không phải sao, anh Giang Nham. Bạn thật tuyệt vời phải không? Chẳng lẽ người đã sớm biết đôi giày đó sẽ giấu cái xác này? Không, chỉ là khi tôi giữ hẹn tối qua, vô tình vừa vặn hỏi người đội mũ muốn mà thôi. Tôi biết anh chàng đội mũ sẽ tìm anh ta. Không ngờ gã này thậm chí còn hú ảnh lại đây. Tâm tư này nhìn thế nào cũng không giống người mới. Hãy đến thăm anh ấy. Vậy là cả nhóm bắt đầu mở to mắt nhìn kỹ, xem những bức ảnh này, cố gắng tìm manh mối. Nhìn này, trông giống như một vết sẹo. Có thể là do cắt cổ tay không? Đúng vậy, đây là vết sẹo sau khi cắt cổ tay. Chẳng lẽ hắn là cắt cổ tay chết? Từ từ, nhưng theo tiêu chuẩn của một người đàn ông đội mũ dệt kim, manh mối này không bí mật, nhưng không đến mức không nhìn thấy đâu. Sao lại tự tử? Hắn chắc là sợ cái ác kia tra tấn hắn. Vì vậy, anh đã chọn cách tự kết liễu bản thân, không, lại tự tử nữa. Vì vậy, điều này trực tiếp lật đổ trước đây của chúng tôi. Kết luận rằng anh ta là một con thú. Không biết tại sao, tôi có cảm giác trong bóng tối. Quy tắc thứ 3 được giấu trên xác của anh ta. Nhưng bây giờ thông qua hình ảnh, tôi vẫn chưa thấy nó là gì. Bạn biết tại sao tay đều sẽ chọn điều tra nguyên nhân trong vực sâu, sự kiện và bối cảnh nhân vật, thay vì ngồi chờ chết sao? Bởi vì cách thức và quy tắc chết của họ có liên hệ không trộm được. Nhưng còn nhiều hơn thế. Cũng có thể là thói quen sống, những điều quan tâm, một cái gì đó không thể đặt xuống và bắt chước người khác năm có thể có quy tắc chết.
Không hiểu sao? Để tôi đưa ra ví dụ thái quá nhất. Có một đôi giày rất thích chân của mình. Hãy đoán xem hắn giết người như thế nào. Tôi biết nếu anh ấy thích đôi chân của mình, chắc chắn là sai lầm khi cắt chân nhau. Là chặt tay nhau. Nghĩa là sao? Biết tại sao anh ấy thích chân không? Bởi vì cái ác đó nghĩ rằng bàn tay con người là vô dụng. Cái này ai có thể nghĩ ra được? Nhiều khi, sở thích cuộc sống của xe xui cũng quan trọng không kém. Cũng có thể có quy tắc chết. Tất nhiên, ngoài ra còn có những kẻ xấu xa sẽ sử dụng điều này để làm trò chơi và đặt bẫy. Như người ta nói, rủi ro cao, lợi nhuận cao. Có vẻ như chúng ta phải đi xem phòng của đi. Đi thôi.